Phụ nữ sinh ra là để yêu thương, xứng đáng được dành tặng những bông hoa đẹp, lời nói ngọt ngào và cần được nâng niu. Tuy nhiên, trước khi chờ đợi người khác quan tâm đến mình, chị em hãy yêu bản thân nhiều hơn. Xã hội thường gắn cho phái đẹp nhiều tiêu chuẩn: phải xinh đẹp, dáng phải thon, dịu dàng, nết na, đảm đang và biết hy sinh. Nhưng không, phụ nữ ạ, bạn đừng cố gò ép mình trong khuôn khổ để trở thành chuẩn mực mà người ta gắn mác. Mỗi chúng ta là một bông hoa, không vì ai mà tỏa hương, bởi chính mình đã tạo nên nét quyến rũ cho bản thân. Chính vì thế, một người phụ nữ hạnh phúc và khí chất có 8 điều không nên hối tiếc, cần phải sống và tiếp tục hướng về phía trước. 1. Đừng nên tiếc đồ ăn. Ngồi ăn cố đĩa thức ăn thừa của chồng, của con chỉ vì tiếc, để rồi một ngày nhìn lại thân hình béo phì, lại phải bỏ một đống tiền ra hút mỡ, giảm cân. Thiên hạ nói mẹ ăn hết phần của con. Đàn ông họ dừng khi cảm thấy vừa đủ. Vậy tại sao phụ nữ lại cố ngồi ăn? 2. Không nên tiếc tiền mua sắm cho mình những bộ quần áo mà mình thích. Đi đâu cũng chỉ chăm mua về cho chồng, cho con, còn mình mặc gì cũng được, để rồi một ngày chồng mua cái túi cả mấy nghìn đô tặng bồ, rồi ngồi than thân trách phận: tôi hy sinh, tôi chăm lo cho cái nhà này, nhịn ăn nhịn mặc mà anh đối xử với tôi như thế à? Này phụ nữ, đàn ông họ không cần bạn nhịn, để rồi nhìn lụm tha lụm thuộm trong khi hàng tá các em xinh tươi thướt tha ngoài kia. 3. Đừng tiếc tiền đầu tư cho sức khỏe và nhan sắc. Tiếc vài trăm nghìn không mua hũ kem dưỡng, hộp vitamin rồi một ngày giật mình trên mắt đầy vết chân chim, má xuất hiện tàn nhang, trán hằn những vết nhăn, cơ thể thiếu sức sống, thời gian không chừa một ai cả. Một cái cây già cả héo úa không bao giờ được bằng những chồi non mơn mởn ngoài kia, để rồi chồng bạn nhậu một cuộc là bay cả đống tiếc của bạn ra ngoài cửa sổ. 4. Đừng tiếc thời gian chăm sóc cho bản thân. Hãy làm những điều mình thích, ăn những món mình thích, đi đến nơi mình muốn, gặp những người ý nghĩa với bạn. Đừng lúc nào cũng: không, chồng em không cho đi đâu, em phải ở nhà nấu cơm cho ông ấy. Thôi, để khi nào con nó lớn rồi đi, tốn kém lắm. 5. Đừng tiếc tiền và thời gian đầu tư cho kiến thức. Nó là hành trang theo bạn cả đời, thậm chí định hướng những đứa trẻ sau này. Nó là đòn bẩy giúp bạn thành công và hạnh phúc hơn trong cuộc sống. 6. Đừng tiếc lời khen ngợi, lời cảm ơn chân thành đến những người xung quanh. Đừng hẹp hòi ghen ghét, đố kỵ, vì như thế chỉ mình bạn khó chịu thôi. 7. Đừng tiếc quãng thanh xuân đã qua. Dù hạnh phúc hay đau khổ thì trải nghiệm đó là vô giá, sẽ không có lần thứ hai lặp lại, và nó giúp bạn trưởng thành. 8. Đừng tiếc tiền chăm sóc sức khỏe sắc đẹp khi mang bầu và sau sinh. Hãy dành chọn cho mình những điều tốt đẹp nhất. Đó cũng là vì con yêu. Con lớn lên bằng cảm xúc, cảm giác của mẹ. Phụ nữ hãy ghi nhớ: chúc phái đẹp luôn tìm thấy niềm hạnh phúc trong đời. Câu chuyện Nửa trái dưa hấu và bài học đắt giá về tình nghĩa vợ chồng. Vào buổi trưa,
Một ngày nọ, tôi tan làm trở về nhà. Nóng quá, bèn lôi nửa quả dưa hấu mát lạnh trong tủ lạnh ra ăn một cách ngon lành. Đúng lúc này vợ tôi cũng về. Vừa đi vào nhà cô ấy vừa than thở: chết khát mất, nóng chết mất. Mở tủ lạnh ra, cô ấy ngẩn cả người. Tôi bảo với vợ là miếng dưa hấu đó tôi ăn rồi. Nét mặt cô ấy thoáng không vui, vội vã cầm ly nước rót nước uống. Vừa nhấc ấm lên, bên trong không còn một giọt nào cả. Thế là cô ấy tự nhiên phát cáu: anh cũng không biết đun lấy một chút nước, về nhà lâu như thế làm gì? Tôi cũng giận dữ: sao cái gì cũng đều lại tôi thế? Vì chuyện này mà hai chúng tôi chiến tranh lạnh mất một tuần mới hòa giải được. Bố mẹ tôi biết chuyện liền trách mắng tôi: làm việc không nên chỉ nghĩ đến bản thân mình mà không để ý đến người khác. Tôi cho là không đúng. Chỉ là ăn hết nửa quả dưa hấu thôi, mà có cái gì ghê gớm đâu. Bố tôi vừa cười vừa nói: con không cần phải biện bạch cho bản thân mình nữa. Ngày mai là chủ nhật, cả hai đứa cùng tới đây một chuyến. Ngày hôm sau, tôi chở vợ con sang nhà bố mẹ tôi. Vừa vào cửa, bố tôi liền sai tôi đi mua giấm chua. Đợi đến lúc tôi mua trở về, bố tôi nói vợ tôi đã đưa con ra ngoài rồi. Nói xong, bố tôi liền bê ra một nửa quả dưa hấu cho tôi rồi nói: nhìn con nóng quá, đầu chảy đầy mồ hôi rồi, mau ăn miếng dưa hấu này giải khát đi. Nửa trái dưa hấu cũng chừng 4-5 cân. Ông đưa cho tôi một cái thìa. Ăn không hết thì để phần thừa lại cho vợ con về ăn. Tôi cầm thìa rồi lấy ăn để. Ăn chưa đến một nửa bụng đã no căng. Lúc cả nhà ăn cơm, bố tôi mang ra 2 miếng dưa hấu đặt lên bàn rồi nói với tôi: con xem chúng có gì khác nhau. Tôi bối rối nhìn đi nhìn lại. Một nửa là tôi vừa ăn, một nửa còn lại cũng đã được ăn. Nhìn một lúc lâu không ra kết quả gì, đành phải lắc đầu. Bố tôi chỉ vào miếng dưa hấu và nói: một nửa này là con ăn, còn nửa kia là vợ con ăn. Bố đều nói: nếu ăn không hết thì để phần thừa cho người kia. Con nhìn vợ con ăn như thế nào? Là dùng thìa xúc từ bên cạnh rồi vào phía bên trong, ăn hết một nửa còn lại để nguyên không động tới. Nhìn miếng của con xem, bắt đầu xúc từ chính giữa, ăn hết phần thịt ở chính giữa, để phần bên cạnh cho người khác ăn. Người nào mà chẳng biết phần thịt ở giữa ngọt chứ. Từ việc nhỏ này mà xét thì thấy vợ con có tấm lòng hơn con nhiều. Mặt tôi bỗng dưng đỏ lên và thực sự thức tỉnh. Tôi bỗng phát hiện ra rằng thường ngày khi trở về nhà, đôi dép được để gọn gàng, nước trà đã để sẵn trên bàn, chiếc ô được để sẵn ngoài cửa khi trời mưa gió. Đó đều là thể hiện tình cảm yêu thương của vợ tôi. Nhưng còn tôi thì sao? Lại cứ tùy tiện, coi như không nhìn thấy. Không hiểu được những điều đó còn suy bụng ta ra bụng người. Trong hôn nhân, nếu cứ một người cố gắng vun đắp, một người quay lưng thì sẽ chẳng thể hái được trái ngọt. Phụ nữ có thể vì chồng mà gồng mình gánh vác mọi việc, không quản khó khăn, nhưng sức người có hạn. Sự cố gắng của bất cứ người vợ nào cũng cần có chồng ở bên trân trọng, ghi nhận và san sẻ.
Nếu phải đơn thương độc mã gắng gượng trong cô độc, phụ nữ sẽ mệt mỏi mà buông tay. Mong rằng cánh mày râu hãy hiểu và tôn trọng mọi hy sinh của vợ mình hơn.